Xin chào anh em, chào mừng anh em đã đến với kênh HI Racing. Hôm nay mình sẽ gửi anh em một bài test của mình con Fimi X8SE này về độ ồn. Tại vì như anh em đã biết cái cánh của con này nó hơi cong cong, mình nghĩ là cánh chống ồn. Nên hôm nay mình sẽ test về cái độ ồn của con này. Ở điều kiện môi trường của mình là ở dưới gầm cầu Vĩnh Tuy ấy, thì cũng khá là ồn. Ở bình thường nhé, nó đã là 68 decibel rồi. Sau khi mình đứng ngay phía dưới con này mình test thì nó là khoảng 83 đến 85 decibel. Thì như một clip mình sẽ đưa link ở phía dưới này của nước ngoài, người ta đã test con Mavic Pro 1, con Platinum và con Mavic E ấy. Thì con Mavic Pro 1 độ ồn của nó lên tận 98 decibel cơ. Con Mavic Pro 1 Platinum là 93 decibel. Con Mavic Pro 1 Platinum ấy thì nó kêu tương tự với cả con Mavic Pro 2. Cho nên mình nghĩ là Mavic Pro 2 nó cũng khoảng tầm đấy, khoảng 93 decibel. Còn như Mavic E ấy, thì lên tận 99 decibel cơ. Mà con này mình đo ngay dưới chân nó nhé, có 83 đến 85 decibel, chứng tỏ con này cái cảm giác của mình nhé là mình thấy nó đỡ ồn hơn E nhiều và đỡ ồn hơn cả Pro 1. Tại vì trong nhóm mình ý, có các anh chơi E, mình chơi E và có anh chơi Pro 1. Còn Spark thì nó còn kêu còn to hơn cả E thôi. Spark đo chắc cũng phải hơn 100 decibel. Thì mình đánh giá con này khá cao, khá là êm đấy. Không ồn như bọn E đâu. Mình bay mà chỉ cần cách khoảng độ 20-30 mét là gần như không nghe một tiếng gì cả. Đó. Mình đánh giá con này chất lượng khá là ổn, rất tốt. Cảm ơn anh em. Vừa rồi đấy là bài test độ ồn của con Fimi X8SE này. Nếu anh em thấy clip này hay và hữu ích, hãy like và đăng ký kênh YouTube của mình để xem thêm những clip tiếp theo. Xin chào và cảm ơn anh em.